vậy là mình sẽ ăn bị tôm đó nha. Ở đây. Với vậy cùng mình sẽ bye bye. Nhé, tiếp tục. Và mấy bạn thích video này thì để cho mình một chia sẻ cho mấy bạn nhận được thông báo mới nhất từ mình. Với lại là mấy bạn nhớ xem thì coi nhiều tập trước khi mình ra video mới. Tạm biệt. Bây giờ mình sẽ tạm biệt bye bye. Bây giờ mình sẽ tạm biệt bye bye mấy bạn. Mấy bạn làm gì, đăng ký gì? Đăng ký trái cứu